Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Vậy là đã tới phiên bản 1.9, phiên bản kỷ niệm 1 năm First Year Anniversary của game. Và nhà phát hành đã hào phóng tặng cho mỗi người một nhân vật 6 sao miễn phí hoàn toàn mới, đó chính là Summer West. Và trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu và phân tích về nhân vật này, để xem đồ chùa thì có ngon không anh em nhé. Intro nào! Summer West được thiết kế là một nhân vật hỗ trợ sát thương và hiệu ứng trong đội hình, gây sát thương Reality Dam và mang thuộc tính Mineral. Điểm đặc trưng của cô nàng chính là khả năng cung cấp lượng Dam bonus mạnh mẽ qua kỹ năng buff và array từ Ultimate, và hiệu ứng sẽ trở nên mạnh mẽ hơn khi cô nàng và đồng đội ở ngưỡng máu thấp. Hãy cùng mình tìm hiểu ngay về bộ kỹ năng để nắm rõ hơn về các hiệu ứng này. Kỹ năng thứ nhất của Summer West là Signature Floppy, một kỹ năng tấn công đơn mục tiêu. Khi thi triển, cô nàng sẽ gây sát thương Reality Dam cho một mục tiêu chỉ định, đồng thời tiêu hao 10% lượng HP hiện tại của bản thân. Nhìn chung, kỹ năng không có gì quá đặc biệt, ngoài việc có lượng scale ở mức khá tốt, kết hợp với việc tự khấu trừ HP của chính mình, giúp cho Summer West có thể gia tăng sát thương cho đòn đánh theo sau, mà mình sẽ đề cập ở phần tiếp theo. Kỹ năng thứ hai là Effective Means, một kỹ năng buff đơn mục tiêu. Khi thi triển, Summer West sẽ cung cấp cho toàn bộ đội hình một lượng khá Dam bonus. Ngoài ra, nhân vật được buff chỉ định nhận thêm 10% Dam bonus nữa và nhận trạng thái Fresh Blood trong vòng 2 hiệp. Các buff gia tăng Dam bonus được tính là buff Startup, còn Fresh Blood lại là một Special buff. Fresh Blood có hiệu ứng như sau. Mỗi khi người mang buff thi triển thẻ kỹ năng, tiêu hao 5% HP hiện tại và đổi lại sẽ nhận 15% tỷ lệ bạo kích cho hành động đó. Chỉ có thể tồn tại một hiệu ứng này trong trận cùng lúc, có nghĩa là nếu bạn sử dụng buff lên một đồng minh khác khi đã có hiệu ứng này, thì hiệu ứng cũ sẽ biến mất. Bên cạnh đó, hiệu ứng chỉ tính các hành động tấn công mục tiêu và không tính tỷ lệ bạo kích cho kỹ năng hồi phục. Nhìn chung, Effective Means là kỹ năng có lượng buff sát thương rất tốt. Ở mốc 1 sao, kỹ năng đã có thể cung cấp tới 25% Dam bonus và 15% tỷ lệ bạo kích cho chủ lực, dẫn đến việc đây là kỹ năng thường chủ đạo của Summer West trong chiến đấu. Còn về kỹ năng Ultimate, And So It Rise Again, thì đây là một kỹ năng buff cho toàn đội. Khi thi triển, toàn bộ đội hình sẽ tiêu hao 20% HP hiện tại để giúp cô nàng mở một array Blood Domain trong vòng 3 hiệp. Đồng thời, Summer West cũng vào trạng thái Feral Instinct trong vòng 3 hiệp. Lưu ý rằng, hiệu ứng tiêu hao HP sẽ không được tính vào lượng khiên được buff cho đồng minh, nghĩa là vẫn mất 20% HP kể cả khi bạn có khiên. Còn về array thì sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ đội hình và có hiệu ứng như sau. Đầu tiên, toàn bộ đồng minh sẽ nhận hiệu ứng giảm sát thương 20%. Đồng thời, khi tấn công mục tiêu địch, mỗi 10% HP đã mất sẽ cung cấp cho đòn đánh 5% Dam bonus và tối đa là 40% Dam bonus. Vì thế, để tối ưu được lượng Dam bonus từ array thì ta cần phải giảm HP xuống dưới mức 20% máu. Do đó, muốn tối ưu hiệu ứng gia tăng sát thương thì cần phải giảm HP của đội hình xuống mức thấp. Điều đó hình thành lối chơi của Summer West, đó chính là duy trì lượng máu của toàn đội ở mức không quá cao. Còn về trạng thái Feral Instinct thì đây là một burst status. Khi ở trong trạng thái này, vào cuối hiệp nhân vật hành động và trước khi kẻ địch tấn công, Summer West sẽ thi triển một đòn đánh theo sau có tên là Truth Reveal, gây 80% sát thương Reality Dam lên toàn bộ kẻ địch. Hơn nữa, ở Inside 3, mỗi khi có một nhân vật chủ động tiêu hao HP qua hành động bất kỳ, đòn đánh Truth Reveal sẽ nhận thêm một cộng dồn Blood Thirst, giúp tăng thêm 30% sát thương Reality Dam nữa, có thể cộng dồn tối đa lên tới 20 lần. Đây là một cơ chế khá đặc biệt, có một vài đặc điểm như sau. Đầu tiên, cơ chế tính cộng dồn Blood Thirst chỉ trong một hiệp, chứ không phải cả 3 hiệp của Feral Instinct. Nghĩa là khi hết hiệp, Summer West thi triển đòn đánh theo sau, thì số cộng dồn Blood Thirst sẽ được reset lại về 0 điểm. Nhân vật nhận buff Fresh Blood sau khi sử dụng kỹ năng bị trừ 5% HP, có thể giúp cung cấp cộng dồn Blood Thirst cho cô nàng. Bên cạnh đó, nhân vật có kỹ năng tự khấu trừ HP có thể gia tăng Blood Thirst cho Summer West, ví dụ như kỹ năng của Eternity. Và khi nhân vật này nhận hiệu ứng Fresh Blood thì đòn đánh sẽ được tính là trừ HP 2 lần và cho Summer West 2 cộng dồn. Ngoài ra, những nhân vật có Fresh Blood khi thi triển đòn đánh theo sau không được tính là thẻ kỹ năng thì sẽ không cung cấp cộng dồn Blood Thirst. Và ngay sau khi sử dụng Ultimate, ứng với mỗi đồng minh trên sân sẽ cho một cộng dồn do hiệu ứng trừ 20% HP toàn đội hình. Cộng thêm hiệu ứng trừ 10% HP từ Inside 3 thì Summer West sẽ nhận số cộng dồn Blood Thirst bằng số nhân vật trong đội cộng thêm 1. Ví dụ như trong đội của bạn có 3 nhân vật thì Summer West sẽ nhận ngay 4 cộng dồn Blood Thirst sau khi sử dụng chiêu cuối. Và còn một trường hợp khá đặc biệt nữa là khi đồng minh tấn công kẻ địch có hiệu ứng phản đòn thì nhân vật sẽ bị trừ HP ngay và đòn đánh cũng kích hoạt gia tăng cộng dồn Blood Thirst.
Nhìn chung, lượng sát thương từ đòn đánh theo sau của Ultimate không quá cao. Chỉ khi đi cùng với những nhân vật có khả năng trừ HP một cách chủ động như là Ezra, Eternity hay là Kakania thì lượng sát thương mới được ổn định ở mức trung bình. Do đó, hiện tại chưa có nhân vật nào có thể tối ưu được số cộng dồn Bloodthirst nên ta không cần quá quan tâm tới lượng sát thương từ kỹ năng này. Mà thứ mang lại giá trị cho Ultimate chính là lượng gia tăng đam bonus cho toàn đội từ hiệu ứng Array, có lượng buff sát thương tốt và hiệu lực lên tới 3 hiệp. Chính vì thế, để cô nàng cung cấp hiệu ứng tốt thì Ultimate nên được duy trì ổn định hoặc sử dụng trong những hiệp dồn sát thương, đồng thời hạ thấp HP của đội hình để tối ưu được hiệu quả của kỹ năng này. Bên cạnh đó, Insight 2 sẽ giúp gia tăng thêm 8% đam bonus khi vào trận, còn Insight 1 của Summer West cung cấp thêm 3 điểm Moxie và tiêu hao 20% HP ngay khi vào trận đấu. Ngoài ra, Insight 3 cho thêm 1 điểm Moxie và khấu trừ 10% HP ngay sau khi sử dụng Ultimate. Có thể thấy, lượng Moxie tăng thêm giúp cho Summer West vận hành hiệu quả hơn, giúp rút ngắn chu kỳ và giảm thiểu lượng tiêu tốn tài nguyên của đội hình. 3 điểm Moxie nhận được khi vào trận khiến cho cô nàng chỉ cần sử dụng 2 thẻ kỹ năng ở hiệp đầu tiên là sẽ có ngay Ultimate ở hiệp thứ 2. Tổng kết lại thì Summer West sở hữu một bộ kỹ năng khá độc đáo qua cơ chế tiêu hao HP của đồng đội. Tuy nhiên thì lượng sát thương từ Summer West không quá cao, đóng góp không quá đáng kể vào lượng sát thương của đội hình. Nên Summer West chủ yếu hướng đến lối chơi hỗ trợ hiệu ứng của kỹ năng buff và Ultimate. Bên cạnh đó, để tối ưu được lượng hiệu ứng của cô nàng thì ta cần duy trì ngưỡng HP của đội hình ở mức thấp. Vì thế, cô nàng sẽ tạo ra áp lực sinh tồn khi chiến đấu. Ở những ải đấu thông thường hay là Limbo, ta có thể vẫn sẽ cảm thấy thoải mái vì lượng sát thương từ kẻ địch không quá cao. Nhưng ở các ải Raid Boss về giai đoạn sau Triple S thì cần chú ý tới lượng HP của đội hình. Khi này, ta sẽ không tối ưu được lượng buff sát thương nữa, vì kẻ địch có thể bảo đi hơn một nửa thanh máu qua mỗi đòn tấn công, trong khi lượng buff tối ưu ở mức 20%. Thế nên, hãy cùng tìm hiểu về các vấn đề vận hành để tối ưu được lượng buff sát thương của cô nàng. Đầu tiên, về chu kỳ vận hành, Summer West có thể sử dụng chu kỳ 3 đến 4 hiệp để duy trì Array ở mức tối đa. Ở hiệp thứ nhất, sử dụng 2 thẻ kỹ năng sẽ giúp cô nàng có ngay 5 điểm Moxie và có ngay Ultimate ở hiệp sau. Trong 3 đến 4 hiệp tiếp theo, sử dụng Ultimate kết hợp cùng với các thẻ kỹ năng để hồi lại Moxie. Chú ý sử dụng kỹ năng buff mỗi 2 hiệp cho chủ lực và sử dụng đồng thời các kỹ năng của chủ lực để tối ưu hóa sát thương. Có thể kết hợp các thẻ kỹ năng và sử dụng kỹ năng 2 lần trong một chu kỳ, giúp tiết kiệm tài nguyên thẻ bài hiệu quả nhất. Và sau khi lấy được 4 điểm Moxie, tương đương với khoảng 3 đến 4 hiệp, thì ta có thể bắt đầu chu kỳ tiếp theo. Về tổng quan, vì càng sử dụng Ultimate với cường độ cao thì lượng HP của đội hình càng giảm nhiều, nên chu kỳ có thể được giãn ra 5 đến 6 hiệp nếu như nhân vật của bạn còn yếu và không đủ khả năng đảm bảo áp lực sinh tồn. Ngoài ra, hãy đảm bảo có buff Fresh Blood trong hiệp dồn sát thương và sử dụng kỹ năng của chủ lực nhiều nhất có thể khi có hiệu ứng Array để tối ưu được lượng gia tăng Reality Dam cho đòn đánh theo sau của Summer West. Còn khi hết hiệu ứng Array thì có thể sử dụng những kỹ năng phụ trợ khác như là hồi phục chẳng hạn. Để tối ưu sát thương thì trên lý thuyết chỉ nên sử dụng kỹ năng hồi máu khi không có hiệu ứng Array. Nhưng nếu áp lực sinh tồn quá lớn thì đảm bảo HP của đội hình để không bị sốc sát thương sẽ là việc làm ưu tiên hơn. Ngoài ra, đối với các ải thường hay ải Limbo thì chỉ cần cơ chế hồi phục tự động của Tooth Fairy hay là Villa là đã có thể duy trì tốt đội hình. Nhưng ở các ải Raid Boss về giai đoạn sau, cần đảm bảo lượng hồi phục ở mức khoảng 5.000 HP mỗi chu kỳ, tương đương với khoảng một nửa thanh máu, để có thể duy trì đội hình một cách ổn định. Tiếp theo, hãy cùng tìm hiểu về những nhân vật có thể ghép cặp với Summer West. Vì là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng và sát thương, nên là cô nàng có thể đi cùng với hầu hết những chủ lực cần tới lượng gia tăng đam bonus và tỷ lệ bạo kích. Tuy nhiên, hiện tại chỉ có Eternity là chủ lực có thể chủ động giảm HP của bản thân để tương tác với Summer West, nên là hai nhân vật này có thể ghép cặp được với nhau. Thế nhưng, Eternity là một chủ lực thế hệ cũ, có lượng sát thương không quá cao so với những chủ lực thế hệ mới sau này, nên là hãy cân nhắc khi sử dụng Eternity với Summer West. Chỉ khi bạn là main Eternity hay khi bạn không còn sự lựa chọn chủ lực nào khác trong tài khoản thì mới nên sử dụng nhân vật này. Còn không thì Summer West ghép cặp với các chủ lực thế hệ mới như là Lucy hay Winsong vẫn sẽ cho hiệu quả cao hơn. Về hỗ trợ duy trì trong đội hình, có thể kể đến Kakania hoặc Ezra. Kakania có khả năng gánh chịu sát thương cho toàn bộ đồng minh, còn Ezra có thể cung cấp thêm một lớp khiên bảo kê vững chãi, giảm thiểu áp lực sinh tồn cho đội hình. Ngoài ra, cả hai nhân vật có thể khấu trừ HP của bản thân một cách chủ động qua kỹ năng, giúp gia tăng sát thương cho đòn đánh theo sau của Summer West. Còn về hỗ trợ hồi phục thì có thể kể đến Tooth Fairy hoặc là Villa. Cả hai nhân vật đều có lượng hồi phục tốt và có thể hồi máu tự động đa mục tiêu. Lượng HP hồi phục tự động không quá cao,
nên ảnh hưởng tới hiệu ứng gia tăng đam bonus qua array không nhiều, chỉ mất khoảng 5% đam bonus cho chủ lực. Nhưng bù lại là các hiệu ứng gia tăng sát thương và chỉ số bạo kích từ hai nhân vật mà vẫn giúp duy trì đội hình một cách ổn định. Tuy nhiên thì đây chỉ là những hỗ trợ bảo kê có hiệu ứng gia tăng sát thương tốt. Bạn hoàn toàn có thể sử dụng một hỗ trợ bảo kê khác, đảm bảo khả năng duy trì của đội hình hiệu quả là được. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về việc xây dựng chỉ số cho Selma West sao cho hợp lý. Vì cô nàng đóng vai trò hỗ trợ sát thương, nên là các chỉ số liên quan đến tăng cường sát thương đầu ra đều có thể tận dụng. Điển hình như các chỉ số đam bonus, chỉ số bạo kích, penetration rate, incantation mine và hiệu ứng giảm phòng thủ đều gia tăng sức mạnh hiệu quả. Lưu ý rằng vì ultimate của Selma West không gây sát thương mà chỉ có hiệu ứng thi triển đòn đánh theo sau, nên cô nàng sẽ không sử dụng được chỉ số ultimate mine. Trước tiên, về resonance, các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Phương án thứ nhất sẽ ưu tiên chỉ số tấn công và đam bonus, trong khi phương án thứ hai sẽ ưu tiên tỷ lệ bạo kích để ổn định lượng sát thương đầu ra. Nhìn chung, cả hai phương án đều không có nhiều sự khác biệt về lượng sát thương, nên các bạn có thể tùy ý sử dụng một trong hai trường hợp, phụ thuộc vào độ hài lòng về tần suất nổ bạo kích của cô nàng. Về pattern của mảnh chính, các bạn có thể lựa chọn pattern sau giúp gia tăng sát thương đầu ra cho Selma West. Còn nếu như bạn muốn đảm bảo ngưỡng duy trì tốt thì có thể giữ nguyên pattern gốc của cô nàng. Kể đến, về sidekick của Selma West, có thể kể đến From the Depth và Long Nighthawk. From the Depth có lượng attack ở mức cao, cùng dòng phụ tăng cường chỉ số Incantation Mine. Đồng thời, khi người trang bị mang thuộc tính Mineral và khi đồng đội tiêu hao HP khi hành động, nội tại còn tăng thêm một lượng khá lớn chỉ số Incantation Mine nữa. Ngoài ra, sau khi Selma West sử dụng Ultimate, thì cô nàng còn nhận được thêm một hiệu ứng chống sốc sát thương. Sau khi đột tử có thể hồi sinh với 33% HP. Chính vì thế, sidekick sở hữu cơ chế khá đặc trưng, hoàn toàn phù hợp với bộ kỹ năng của Selma West. Thế nhưng, phải tới bản cập nhật 2.0 thì sidekick này mới xuất hiện trong event A Series of Dust, nên ở phiên bản hiện tại, ta có một sự lựa chọn thay thế hợp lý, đó chính là Long Nighthawk. Long Nighthawk có mức attack và dòng phụ gia tăng Incantation Mine giống với From the Depth. Đồng thời, nội tại gia tăng đam bonus khi người trang bị có hai hiệu ứng boss status trở lên và gia tăng một lượng khá attack khi người trang bị sử dụng kỹ năng buff. Vì lẽ đó, Selma West có thể tối ưu đường nội tại của sidekick này, khiến cho Long Nighthawk có mức sát thương đầu ra tiệm cận với From the Depth. Ngoài ra, lựa chọn thay thế có thể sử dụng là Blasphemer này và Knock on the Door. Tuy nhiên, cả hai sự lựa chọn đều cần điều kiện để có thể tối ưu sát thương. Blasphemer này cần 2 debuff negative status trên kẻ địch để có lượng sát thương tốt, còn Knock on the Door thì cần tới hiệu ứng burn trên kẻ địch và cần amplification cao mới có thể phát huy hiệu quả. Thế nên, chỉ sử dụng Knock on the Door khi đi cùng với nhân vật có thể tạo hiệu ứng burn, ví dụ như là ISO. Ngoài ra, ta có hai sự lựa chọn 5 sao thay thế tốt, đó là In the Shadow và Yearning Desire. Trong đó, In the Shadow sẽ là sự lựa chọn ưu tiên hơn. Cả hai sidekick đều có thể sử dụng khi bạn là người chơi mới, giúp tiết kiệm tài nguyên hiệu quả mà vẫn cung cấp cho Selma West một lượng sát thương đầu ra ở mức khá. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các sidekick ở bảng dưới đây. Cuối cùng, hãy cùng mình tìm hiểu về các mốc portrait của cô nàng. Nhìn chung, Selma West sở hữu một bộ portrait với các mốc tăng trưởng sức mạnh ở mức khá tốt. Ở portrait 1, cô nàng được gia tăng hiệu ứng buff đam bonus cho đồng minh với mỗi 10% HP bị mất. Vì thế, P1 không chỉ giúp tăng cường sát thương cho bản thân mà còn giúp gia tăng lượng đam bonus cho đồng đội, nên nhìn chung là có giá trị tốt. Còn về portrait 2, 3 và 5 đều gia tăng skill sát thương cho đòn đánh theo sau To Review. Lượng skill tăng thêm ở mức khá cao, khuếch đại sát thương của Selma West rất hiệu quả. Tuy nhiên, mốc portrait 3 sẽ có lượng tăng trưởng sức mạnh lớn hơn và ổn định hơn do có lượng skill khá lớn tăng trực tiếp vào đòn đánh. Vì thế, cả ba mốc portrait 2, 3 và 5 đều mang lại giá trị tốt. Chỉ có mốc portrait 4 là mang lại giá trị không quá cao. Vì ở mốc này, Selma West được gia tăng skill sát thương cho kỹ năng tấn công, một kỹ năng không sử dụng nhiều trong chiến đấu với lượng tăng skill ở mức thấp. Do vậy, mốc portrait 4 tăng trưởng sát thương không quá hiệu quả. Các bạn có thể tham khảo về các mốc portrait ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Selma West là một hỗ trợ sát thương và hiệu ứng khá tốt với bộ kỹ năng khá độc đáo. Mặc dù đặc trưng của cô nàng hướng tới việc tiêu hao HP, nhưng lượng hiệu ứng tăng cường sát thương cho đồng minh là vô cùng lớn. Tuy nhiên, cần chú ý tới thanh máu của đồng đội trong những ải đấu dài hơi để tránh bị kẻ địch sốc sát thương chí mạng. Thế nhưng, với việc là một nhân vật 6 sao được tặng miễn phí, thì Selma West hoàn toàn là một nhân vật hỗ trợ mạnh mẽ. Do vậy, nếu như bạn chưa có nhiều nhân vật để hoàn thiện đội hình, thì cô nàng là một sự lựa chọn có thể đầu tư, thậm chí là lên portrait 1 để hoàn thiện khả năng hỗ trợ hiệu ứng. Và trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Selma West. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!